Quay nha. Hỏi đi. Test cái máy rút tôn này. Bác nào bên gara thì dùng con này là quá ok luôn. Này chạy điện 220 nhá, điện Việt Nam nhá. Mình test thử cho các bạn coi. Bây giờ mình chuyển sang công tắc, chuyển xuống súng có cò này. Chuyển xuống súng có cò này. Bây giờ đây nó đang là dòng hàng là 78A. Đây. Quá ngon luôn. Quá ghê. Ok không? Không ra được luôn. Đã luôn à. Quay sắp sát xuống coi nhìn là anh em nhìn thấy cái lửa nó. Thấy cái điện cực không? Chắc quá. Ok. Anh em nào quan tâm thì để lại số điện thoại tư vấn. Máy gồm hai súng nha. Một súng bắn bu lông, một súng rút quả tạ zin luôn. Đây, anh em vào tham khảo rồi ạ. Ok. Rồi. Mã đó là mã máy đây nha anh xem, anh em quan tâm thì kích tra cái mã này nhá. Rồi, ok. Điện áp điện Việt Nam nha, 200 giải tần 200 30V nha, một pha nha. Rồi ok. Cảm ơn anh em.